Kính thưa đại chúng, trong kinh Tỳ Kheo Na Tiên nói rằng con vịt nước không bao giờ sát hại lẫn nhau, bậc hành giả suốt đời cũng bỏ đao bỏ gậy, không bao giờ sát hại sinh mạng của tất cả chúng sinh. Ngoài ra lại còn khởi tâm từ đồng đẳng đến mọi loài nữa. Đúng như Đức Chính Đẳng Giác đã thuyết, người nào không bức hiếp chúng sinh, không có hại tâm với tất cả chúng sinh, không làm khổ chúng sinh, lại không bảo kẻ khác bức hiếp, giết hại, làm khổ chúng sinh, thì kẻ ấy thật đã có lòng từ, không còn kết oan trái với chúng sinh nào nữa cả. Đấy, Tỳ Kheo Na Tiên nói với vua Milana là con vịt nước ấy, nó rất là hiền lành, nó không bao giờ nó sát hại lẫn nhau. Nó có thể gọi là tranh nhau một tí cái gì đó, nhưng mà nó không sát hại, mà nó cũng không giết nhau được. Một số loài nó có thể ăn nuốt lẫn nhau. Sư tử coi là nó có thể nếu giận nhau nó cũng có thể cắn nhau chết. Thế nhưng mà con vịt nước thì nó không có cái việc đấy. Thế thì ở đây á, bậc hành giả tu hành cũng vậy, suốt đời bỏ đao bỏ gậy, không bao giờ sát hại sinh mạng của chúng sinh. Ngoài ra lại còn khởi tâm từ bi, đồng đẳng đến tất cả mọi loài. Đấy là cái bậc hành giả. Thì đại chúng biết ấy, khi mà các thầy đi thọ giới tỳ kheo thì khi thọ giới tỳ kheo xong phải có 4 cái nguyện và thực hiện 4 cái nguyện này mới xứng đáng là con trai, con gái của dòng họ Thích. Đó là 4 cái phép xử sự như thế này. Thứ nhất, ấy, người xuất gia nếu bị người khác đánh không đánh lại, bị đánh không được đánh lại. Bây giờ đại chúng thấy một thầy sư mà ra ngoài bị người ta đánh này cũng tung chưởng đánh lại thì đại chúng thấy còn gì là thầy tu nữa, phải không? Đó, không giá gì cả. Cho nên phải nhẫn. Thứ hai, bị mắng cũng không mắng lại, mắng không mắng lại. Thứ ba, bị sỉ nhục không sỉ nhục lại. Thứ tư, có bị giết cũng không giết hại lại người ta. Nếu bị người ta giết hại mình, người ta chưa giết mình không có giết lại người ta. 4 cái điều này một vị tỳ kheo khi thọ giới là phải phát nguyện đấy, thực hiện đấy, thưa đại chúng. 4 cái điều này nhé. Nó khó đấy, thưa đại chúng. Cho nên ấy, cái bậc hành giả tu hành ấy, thực hiện 4 điều này đại chúng ấy, là không làm khổ chúng sinh, không làm khổ chúng sinh, nhẫn và chỉ có đem cái an vui cho chúng sinh thôi. Nghe không? Rồi người tu làm sao? Đối với 4 cái y pháp thì cũng phải biết tri túc. Tứ y pháp như lúc nãy Thầy nói đấy. Đối với thức ăn, đối với y áo, đối với giường tòa, giường nệm, đối với thuốc men đều phải biết tri túc. Ở đây trong bài Kinh Trung Bộ, Kinh Tất Cả Lậu Hoặc ấy, Đức Phật có dạy về tứ y như thế này. Thầy đọc để chúng cùng nghe. Này các tỳ kheo, thế nào là các lậu hoặc phải do thọ dụng được đoạn trừ? Này các tỳ kheo, ở đây tỳ kheo như lý giác sát thọ dụng y phục chỉ để ngăn ngừa lạnh, ngăn ngừa nóng, ngăn ngừa sự xúc chạm của ruồi muỗi, gió, sức nóng mặt trời, các loài bò sát, chỉ với mục đích che đậy sự trần truồng. Khi một vị tỳ kheo thọ dụng y áo, nghe không? Thì chỉ nghĩ là gì? Mặc cái y này, y phục này để ngăn ngừa lạnh, ngăn ngừa nóng, ngăn ngừa những cái sự xúc chạm của ruồi, muỗi, côn trùng, sức nóng của mặt trời, sức gió, các loài bò sát, vân vân. Để che đậy cái sự trần truồng, lõa lồ của thân thể. Đấy, cái tấm y mình thọ chỉ mục đích như vậy. Chứ không phải có cái y để làm đỏm, làm dáng, không phải thế. Không còn cái tâm của người tại gia lấy áo lấy quần để làm đẹp nữa, thưa đại chúng. Người tại gia thì người lấy áo lấy quần làm đẹp, phải không? Khác nhau ở cái tấm áo manh quần. Áo quần nhung lụa làm đẹp, người đẹp vì lụa là chỗ đó, phải không? Thế gian. Còn người xuất gia thì tấm y tấm áo chỉ nghĩ nó là như vậy thôi, để che cái thân này thôi, nó không lõa lồ, để chống nóng chống lạnh, chống rắn rết côn trùng, muỗi mỏng. Đó là cái chính, thấy nó như vậy, chứ không dùng nó chỉ làm cái để làm đẹp cho thân thể này nữa, không còn cái tư tưởng làm đẹp nữa, thưa đại chúng.
Rồi, vì ấy như lý giác sát khi thọ dụng món ăn khất thực không phải để vui đùa, không phải để đam mê, không phải để trang sức, không phải để tự làm đẹp mình, mà chỉ để thân này được sống lâu, được bảo dưỡng, để thân này khỏi bị thương hại, đói khát, để hỗ trợ cho phạm hạnh. Và nghĩ rằng như vậy ta diệt trừ các cảm thọ cũ không cho khởi lên các cảm thọ mới, và ta sẽ không có lỗi lầm, sống được an ổn. Đó, khi một vị tỳ kheo đi khất thực thọ dụng vật thực cũng thế, thì thọ dụng thức ăn này không phải là gì? Không phải để vui đùa, để đam mê, mà hay là để trang sức, để tự làm đẹp mình. Đấy. Ăn không phải để cho mình béo, cho mình đẹp, không phải thế. Thấy không? Không có những cái đó, phải bỏ những cái tư tưởng đấy. Người thế gian, người ta có thể lấy thức ăn để bồi dưỡng, để cho béo lên, cho đẹp lên, để cho da hồng hào lên, để cho tóc đen lên, ví dụ nhiều thứ. Tức là người ta ăn để với cái mục đích để cho mình làm đẹp, để cho mình thế này thế khác, để đam mê, để nhiều thứ, thưa đại chúng. Cho nên là tầm cầu cái ăn của người thế gian nó rất là vất vả, họ nhiều thứ lắm. Cái ngành công nghiệp thực phẩm bây giờ cũng thế, nó đa dạng phong phú, ăn để cho sung mãn, ăn để cho thế nọ thế kia. Phải không? Nhưng đấy là người thế gian, là tâm ấy là tâm của người thế tục. Còn người xuất gia, người tu hành thì ăn để làm sao? Ăn để thân này nó được tồn tại, được bảo dưỡng, để khỏi đói khát, để thân này không bị thương hại, và đặc biệt là hỗ trợ cho phạm hạnh. Ăn để mà tu, ăn để thân này nó sống để mà tu hành, gọi là hỗ trợ phạm hạnh. Đó, thưa đại chúng, chứ không phải mục đích sống để ăn hay đi tu để kiếm miếng ăn. Cái đó là hoàn toàn không đúng, không phù hợp với người xuất gia, với người tu hành. Rồi vì ấy như lý giác sát việc thọ dụng sàng tọa chỉ để ngăn ngừa lạnh nóng, ngăn ngừa sự xúc chạm của ruồi muỗi, gió, sức nóng mặt trời, các loài bò sát, chỉ để giải trừ nguy hiểm của thời tiết, chỉ với mục đích sống độc cư an tịnh. Khi thọ dụng sàng tọa, tức là những cái đồ để nót nằm ấy, thì cũng nghĩ nó không phải để làm gì, để cưng dưỡng cái thân này, không phải giường êm đẹp ấm, chướng rủ màn tre, không phải thế, không phải là như vậy. Mà cái nệm này để nằm, cái giường này, cái đơn này để nằm, chỉ để làm gì? Để mà ngăn ngừa nóng lạnh, xúc chạm, ruồi muỗi, sức nóng, sức gió của mặt trời, các loại bò sát, để giải trừ nguy hiểm của thời tiết, và với mục đích sống độc cư an tịnh. Đấy, thọ dụng cái đồ nằm cũng thế, cái đồ để nằm, vật dùng nằm phải nghĩ như vậy, chứ không phải là có cái giường này, có cái đơn này, có cái mền này nằm cho nó sướng cái thân. Không nghĩ thế, không nghĩ cái thụ hưởng đấy, thưa đại chúng. Vì ấy như lý giác sát thọ dụng dược phẩm trị bệnh chỉ để ngăn chặn các cảm giác thống khổ đã sinh, để được ly khổ hoàn toàn. Khi uống thuốc, khi dùng thuốc cũng vậy. Đại chúng biết thì người tu cũng có bệnh, bản thân Đức Phật cũng có bệnh cơ mà, không ai không có bệnh ấy. Sinh lão bệnh tử, Đức Phật thị hiện chúng ta đầy đủ hết ấy. Các đại đệ tử Phật, Ngài Ca Diếp, Ngài Mục Kiều Liên đều có bệnh hết ấy. Và các ngài cũng có những cơn bạo bệnh cực kỳ khốc liệt, đau đớn gọi là khôn tả luôn chứ không phải không. Đau gọi là muốn chết đi được ấy. Đó, không phải không có bệnh, cho nên đừng ai nghĩ là người tu không có bệnh. Phải không? Ai cũng còn có cái nghiệp cũ, phải không? Ai cũng còn có. Rồi điều hòa cái thân tứ đại này nó không phải dễ, thưa đại chúng. Rồi ảnh hưởng của thời tiết nữa, bao nhiêu cái. Đó, đại chúng thấy. Cho nên đã có thân thì sẽ có bệnh. Mà có bệnh thì sao? Phải uống thuốc và phải điều trị. Thế nhưng mà khi người tu hành mà dùng thuốc ấy, thì phải nghĩ sao? Không phải dùng cái thuốc này để mà làm gì, nghe không? Để bồi bổ tấm thân, không phải chỉ thế, mà để là trị bệnh, để ngăn chặn cái cảm giác thống khổ nó đã sinh ra thôi, để trừ những cảm giác thống khổ đấy, và để làm sao đạt được cái ly khổ hoàn toàn. Uống thuốc, dùng thuốc để điều hòa cái thân này và cho thân nó lành mạnh, để tu tập phạm hạnh. Đó, chứ không phải uống để cho nó sung mãn thân thể, cái đó thì không phải, sai, không đúng với mục đích của người tu, thưa đại chúng. Đấy, cho nên ấy, nếu đại chúng thấy một vị hành giả mà đối với bốn cái vật thực của mình, bốn cái y của mình, gọi là tứ pháp y này, biết tri túc như vậy và biết tư duy đúng như vậy, thì
nó sẽ đoạn trừ tất cả những cái phiền não, các cái tâm gọi là tàn hại, nhiệt não. Đức Phật khẳng định như vậy. Nếu người nào thọ dụng như vậy, bốn cái điều này thọ dụng như vậy, thì những cái tâm phiền não, tàn nhiệt nó cũng sẽ được tiêu trừ. Và do đó cái tâm thanh tịnh mát lành nó sẽ sinh ra, thì đâu có thể còn ác hại chúng sinh được nữa. Đấy, chỉ riêng bốn cái này: ăn, mặc, nằm và thuốc men mà biết tri túc, dùng đúng pháp thì đã giúp cho tâm chúng ta nó thanh tịnh rất nhiều. Cho nên người tu bốn cái này mà làm được á, nó gọi là tứ pháp y đấy, mà làm được thì nó đã giúp chúng ta trừ giải rất nhiều những cái tâm nhiệt não, cái tâm ác hại rồi. Cho nên sẽ không còn cái tâm ác hại chúng sinh nữa. Ở thế gian người ta ác hại vì sao? Tâm người ta còn mong cầu nhiều và còn tham đắm nhiều, nó mới sinh ra những cái tâm ác hại. Không được thỏa mãn là sinh ác hại. Đó. Còn ở đây chúng ta nếu mà tu tập mà đúng như này thì nó sẽ giảm trừ rất nhiều cái đó. Rồi bên cạnh đó, Văn Kinh này nói bậc hành giả lại còn khởi tâm từ bình đẳng với mọi loài. Vị hành giả khởi tâm từ với chúng sinh, không sát hại chúng sinh. Vì đâu? Thưa đại chúng, chính bản chất cái cuộc sống của người tu hành đã khiến cho người ta sinh ra được cái tâm từ. Nhưng bên cạnh đó, bậc hành giả lại còn được hiểu, được biết. Hiểu biết là gì? Thứ nhất ấy, là vì tất cả chúng sinh đều bình đẳng về quyền được sống. Thấy được cái tính bình đẳng của tất cả chúng sinh. Dù con sâu, dù cái kiến, con gà, con vịt, con lợn thì nó cũng muốn sống và nó có quyền được sống. Nó được sinh ra ở cái thế giới này, nó đều có quyền được sống. Phải không, thưa đại chúng? Giống như trong bản tuyên ngôn của Mỹ đấy, phải không? Tất cả mọi người đều có quyền được sống. Đấy, thì chúng ta cũng thế. Mọi loài thực chất nó cũng thế, nhưng chỉ vì con người chúng ta tự mình cho mình cái quyền là mình đứng lên trên mọi loài. Và mọi loài, mọi con vật ấy là sinh ra để phục vụ loài người. Tự chúng ta cho mình cái quyền đấy chứ. Chứ làm gì có con vật nào, có con gà nào, có con chó nào, phải không? Nó bảo là tôi sinh ra để cho loài người đâu. Có con nào nó tuyên bố như thế đâu. Phải không? Mà chẳng qua mình mạnh hơn nó, mình có nhiều cái thuận lợi hơn nó, sức mạnh hơn nó, cho nên mình tự mình cho mình cái quyền là mình có quyền sát hại những cái loài đó thôi. Chứ còn thực sự là không phải như vậy, thưa đại chúng. Gọi là cái quyền được sống á. Đấy, cho nên đạo Phật của chúng ta là tôn trọng cái quyền được sống của muôn loài. Đây là cái tính bình đẳng. Mọi loài đều bình đẳng về quyền được sống. Cái này là cái sự thật, thưa đại chúng. Không bao giờ chúng ta cắt cổ một con gà, một con vịt, có bao giờ tự nhiên nó ngoan ngoãn chìa cổ ra cho mình cắt đâu. Đấy, hôm nọ Thầy có xem một cái clip có con vịt ấy, mà chú này chú mua về mà chuẩn bị làm thịt nó, là nó giấu cái cổ, nó giấu quặt cái cổ nó vào trong, không thò cái cổ ra. Thế chú mới bảo thôi cứ thò cổ ra thì tao tha, tao không cắt cổ. Nói xong thì nó lại chìa cổ nó ra. Đó. Thêm một lúc thì chú lại bảo mang đi cắt cổ, nó lại giấu cái đầu nó vào. Thưa đại chúng, sau đến lúc bảo thôi bây giờ thì là không cắt cổ nữa thì nó lại thò đầu ra. Đấy, thưa đại chúng, như vậy nó biết. Rồi có những con bò khi mà bị dắt đến lò mổ, nó quỳ chân xuống và nó khóc, nó không đứng dậy. Cuối cùng là mọi người ta biết được, người ta mới chuộc con bò đấy, thưa đại chúng. Đó. Thì những loài vật nó đều ham sống sợ chết cả. Loài nào cũng thế, loài người mình cũng thế, con vật nó cũng thế. Cho nên đây là cái quyền được sống của muôn loài. Chúng ta là đệ tử Phật, chúng ta phải tôn trọng cái điều này. Thứ hai là người hành giả, đệ tử Phật lại hiểu được rằng tất cả chúng sinh đồng với mình một cái thể tính. Nếu nói ra gọi là cùng Phật tính cả, cùng một cái tính giác biết này cả. Như lúc nãy Thầy nói, con giun nó cũng biết, phải không? Con chim nó cũng biết, con vịt nó cũng biết, con người cũng biết, nó đều biết đau, đều biết cả đấy. Chỉ có cái biết là nông hay sâu mà thôi, chứ đều là biết cả đấy. Cũng biết sợ chết, phải không? Muốn sống cả. Nếu mà cái chết đến nó cũng chạy trốn như ai. Phải không? Đó, thì chúng ta, loài người với loài vật, muôn loài cũng cùng một cái thể tính giác biết này, cùng là cái thân tứ đại như nhau, thưa đại chúng, cũng là đất nước gió lửa này thôi, nó đồng giống nhau cả đấy. Đó, đấy thưa đại chúng, đấy là cái thứ hai mình giác ngộ được, cho nên mình không lỡ sát hại chúng sinh. Cái thứ ba
là vị hành giả lại còn hiểu được rằng tất cả chúng sinh với mình vô lượng kiếp luân hồi đến nay đã từng là cha mẹ thân quyến của nhau, đã từng là cha, là mẹ, là thân thuộc của nhau, thân quyến của nhau rồi. Lỡ nào mà sát hại nhau? Thưa đại chúng, đây là một lý thật. Cái này thì chỉ có trong Phật Pháp của mình mới biết được thôi. Con mắt của Đức Phật, của các bậc thánh mới biết được chúng sinh đã từng là cha mẹ quyến thuộc của nhau, lăn lộn đi trong luân hồi sinh tử này, thay hình đổi dạng, không còn nhận ra nhau được nữa. Đó, nếu hiểu được như vậy thì tự nhiên ấy, mình không còn muốn sát hại chúng sinh nữa, và cái lòng từ của mình nó sẽ khởi sinh, nó sẽ lan tỏa ra. Đấy, quán chiếu được những cái điều này, lòng từ nó tự khởi sinh. Thưa đại chúng, và một cái người mà chưa từng tu tập và không học Phật Pháp thì rất khó sinh ra được cái lòng từ đối với chúng sinh. Còn phải tu học Phật Pháp và có quán chiếu thực tập thì người đấy mới sinh ra được cái lòng từ với chúng sinh, mới thương xót chúng sinh được. Và đại chúng biết ấy, lòng từ được ví giống như mẹ hiền. Đức Quan Âm Bồ Tát của chúng ta cũng được gọi là mẹ hiền Quán Âm, vì Ngài là đại từ đại bi. Đấy, cái niệm danh hiệu của Ngài đại chúng thấy Nam Mô Đại Từ Đại Bi, tầm thanh cứu khổ cứu nạn, linh cảm Quán Thế Âm Bồ Tát đấy. Đại từ đại bi mà gọi Ngài. Ở Việt Nam mình ấy, làm hình tượng Đức Quan Âm Bồ Tát là hình tượng người mẹ, người nữ, phải không? Chứ còn đúng thực trong kinh ấy, thì Đức Quan Âm không phải là thân người nữ. Ngài sắp thành Phật rồi, Ngài không mang thân người nữ nữa. Ngài gọi là nhất sinh bổ xứ, một đời nữa là thành Phật rồi. Đó, cho nên Ngài không phải mang thân nữ. Nhưng ở Việt Nam chúng ta thì làm hình tượng Đức Quan Âm là thân người nữ, vì người Việt Nam chúng ta rất là yêu quý người mẹ, kính trọng người mẹ và biết ơn người mẹ rất nhiều, cho nên lấy hình tượng người nữ cho gần gũi người nữ để người con có thể tâm sự thủ thỉ gì cũng được. Chùa mình có tượng Đức Quan Âm ở phía trước chùa đấy, rất nhiều người đến đấy cầu khấn thủ thỉ tâm sự với mẹ Quan Âm. Bao nhiêu chuyện, nói chuyện thủ thỉ với mẹ nó dễ hơn với bố. Thường con cái là hay tâm sự, hay thủ thỉ với mẹ nhiều hơn. Đó, cái đấy vì người mẹ âu yếm con từ nhỏ, gần gũi con rồi. Cho nên cái hình tượng Đức Quan Âm Bồ Tát từ bi, mang hình tượng người nữ nó rất là phù hợp. Vì người mẹ thường là rất là hiền từ, rất là thương con, là chỗ đấy. Đó nhé. Rồi trong Kinh Niết Bàn thì Đức Phật dạy lòng từ cũng chính là Phật tính. Lòng từ chính là Phật tính vậy đấy. Cho nên tu tập Phật Pháp thì không thể nào thiếu được cái lòng từ, mà lòng từ sẽ phát sinh khi chúng ta có trí tuệ chân chính. Còn khi chúng ta tà kiến thì không sinh ra được cái lòng từ chân thật, thưa đại chúng. Và chúng ta biết mà trong Kinh Đức Phật cũng còn nói, ở đâu có vị A-la-hán trú thì 60 dặm xung quanh không có thiên tai. Đấy chính là nhờ lòng từ của các ngài đấy. Các bậc thánh tăng, các vị A-la-hán lòng từ rất là lớn. Cho nên ngài trú ở đâu thì ở đó không có thiên tai. Thầy cũng đã từng kể cho đại chúng nghe câu chuyện về Hòa Thượng Tuyên Hóa. Cụ nói cụ ở đâu thì ở đó không thể động đất được. Cụ có mặt ở chỗ nào thì ở đó không thể có động đất được. Thế khi cụ sang Mỹ đấy, cụ có mua một cái chùa gọi là cái chùa Kim Sơn. Thì ở cái vùng đấy là thường xuyên động đất. Thế nhưng từ khi cụ về cái chùa đấy cụ ở thì chỗ đấy nó bặt luôn, không có động đất. Thế và cái năm ấy thì có một năm thì Đài Loan họ mời Hòa Thượng sang Đài Loan 3 tháng để truyền giới cho chư Tăng ở bên Đài Loan. Thì trong 3 tháng cụ đi vắng, rời khỏi cái chùa Kim Sơn thì ở chùa Kim Sơn nó xảy ra động đất. Cụ bảo đấy vì tôi không có mặt ở đấy cho nên là động đất giống như động đất trộm ở đấy chúng. Nó có rất là đặc biệt. Của Hòa Thượng Tuyên Hóa là có rất nhiều cái cũng rất là kỳ đặc. Thực sự là cụ có thần thông đấy. Đó. Thế chúng ta thấy là cái này nó chính là cái tâm từ mà ra. Và trong Kinh Đức Phật cũng nói cái năng lực của tâm từ nó vô cùng lớn. Trong những bài kinh trước Thầy đã giảng rồi. Nó rất là diệu dụng, rất là lớn. Đó. Văn Kinh này nói, và người hành giả ấy không còn kết oan trái với chúng sinh nào nữa. Người đã tu tâm từ bi như vậy thì sẽ không còn kết oan trái với bất kỳ chúng sinh nào nữa. Vì bản thân mình có làm khổ ai đâu, mình chỉ có nâng đỡ và yêu thương mà thôi. Cho nên ấy, bậc hành giả tu hành đúng pháp như thế này thì sẽ dần dần dứt hết các cái oan trái đối với chúng sinh, không còn kết oán với chúng sinh nữa. Mình gọi là
không trở thành oan gia trái chủ với chúng sinh nữa, vì mình không làm ác, mình không có ác tâm nữa, phải không? Tại sao chúng ta có oan gia trái chủ? Vì chúng ta đã từng khởi ác tâm, đã từng hại nhau, phải không? Đã từng làm những cái điều khổ nhau, cho nên trở thành oan gia trái chủ. Đó. Các Phật tử chùa chúng ta trước đây cũng đã thỉnh oan gia chủ biết thôi, toàn là những chuyện mình làm khổ nhau thôi, phải không? Tiền kiếp mình làm khổ người ta quá, bây giờ người ta phải theo báo oán. Đấy, câu chuyện Ngộ Đạt Quốc sư đại chúng rất là hiểu rồi đấy, nhớ rồi đấy, phải không? 10 kiếp trước ấy, Ngộ Đạt Quốc sư là ông quan tên là Viên Áng, phải không? Ông đã xử oan cho một người nông dân tên là Tiều Thố, xử cho Tiều Thố bị chết. Thế và từ đó là oan hồn của Tiều Thố cứ theo để báo oán Viên Áng thôi. Thế nhưng mà Viên Áng thì sau kiếp đó thì sinh ra thì toàn là đi xuất gia tu đạo, và ông tu cũng rất là chăm chỉ, tinh tấn giữ giới, cho nên những kiếp ấy là Tiều Thố không thể vào báo oán được, vì xung quanh của Viên Áng là có rất nhiều các vị thần họ hộ trì. Đó. Thế trong kinh Đức Phật dạy rồi, những người thiện ấy, thì có rất nhiều vị chư thiên và thiện thần người ta hộ trì, và còn người ác ấy, thì rất ít. Hàng ngàn người ác ấy, chưa chắc đã được một vị thần người ta trông nom hộ trì. Thế còn một người mà thiện, sống tu tập 10 thiện pháp, có giới có đức, thì hàng trăm ngàn vị thần họ hộ trì cái người đó. Thế thì Viên Áng trong những cái kiếp về sau cũng thế, rất là chăm tu, cho nên là các thần hộ trì, cho nên là vong hồn, oan hồn của Tiều Thố không thể báo oán nổi. Đến cái kiếp thứ 10 này, Viên Áng tái sinh và sinh ra thì tu hành và trở thành quốc sư, có pháp danh là Ngộ Đạt, và được vua rất là yêu quý. Còn trẻ, vua yêu quý lắm. Và vua mới tặng cho một cái tòa bằng gỗ trầm hương rất là quý. Thì trong cái buổi mà cúng dường cái tòa gỗ trầm hương đấy, thì quốc sư Ngộ Đạt mới khởi cái tâm cũng là kiêu hãnh một chút thôi, chỉ một chút thôi, thưa đại chúng. Thế mà ngay khi khởi cái tâm như vậy thì là các vị thần cái thần hộ trì đó, họ bỏ, họ rời ra xa. Khi họ rời đi xa thì oan hồn của Tiều Thố nhập vào được luôn, nhập luôn vào đầu gối của quốc sư Ngộ Đạt và biến thành cái mụn ghẻ mặt người, có mày, có mắt, có miệng, nói thành tiếng luôn. Mới nói là bây giờ mới báo oán, báo thù được ông đấy. Và quốc sư Ngộ Đạt đau đớn khủng khiếp, ngất luôn. Đó, và sau đó thì trong giấc mộng ấy, thì Ngộ Đạt mới được một vị Bồ Tát báo cho cái cách để mà hóa giải được cái oán kết này. Và sau đó khi Ngộ Đạt được hóa giải oán kết này thì Ngộ Đạt về mới viết thành cái quyển Từ Bi Thủy Sám đấy, mình gọi là Kinh Từ Bi Thủy Sám đấy, là từ câu chuyện của Ngài, một câu chuyện thật của Ngài đấy, thưa đại chúng. Đó, oan trái đấy, thưa đại chúng. Là do mình làm ác mới có oan trái. Thế một hành giả mà chân thật tu tập như thế này, khởi tâm từ chúng sinh thì không còn làm ác nữa, tâm mình không còn ác với ai, thì tự oan trái nó tự giải, oán kết nó tự phải hết, thưa đại chúng. Mình không còn kết thêm nữa, chỉ trừ những cái oan trái cũ mình trả nốt thôi. Còn từ nay trở đi là không gây thù kết oán với ai nữa. Bốn cái điều mà một vị hành giả đệ tử xuất gia tỳ kheo của Phật ấy, phải thực hành. Người ta đánh không đánh lại, người ta giết còn không giết lại, phải không? Người ta mắng không mắng lại, người ta làm nhục không làm nhục lại. Nhẫn đến như vậy thì đại chúng biết đâu còn kết oán với ai được nữa, không có gây thù kết oán với ai được nữa. Đó. Thế cho nên ở đây á, thì Na Tiên nói chúng ta học con vịt nước ở cái chỗ này, nghe không? Đó. Nó không ác hại nhau, thì một vị hành giả đệ tử Phật, nhất là một vị xuất gia, tu sĩ xuất gia, thì phải thực hiện cái điều này. Bỏ hết tất cả những cái ác tâm, không có dùng đao trượng đánh hại ai, mà còn phải tu tập tâm từ bi, làm lợi ích cho chúng sinh, yêu thương cho chúng sinh nữa. Đó. Và chúng ta cũng biết đấy, nhiều những cái câu chuyện báo oán trong kinh cũng kể, và đặc biệt chùa chúng ta cũng đã từng chứng kiến rất nhiều những câu chuyện nhân quả báo oán, mà ngày xưa chùa mình còn thỉnh vong mới thấy nó rất là khủng khiếp. Báo oán nó hiện tiền luôn, khi làm lễ xong rồi hóa giải đi rồi nó chuyển hóa rất là tốt. Đó. Cho nên thực sự mà nói là
cái chuyện oan gia trái chủ là một sự thật không thể phủ nhận. Và những người nào không tin rồi thì người đó sẽ gặp thôi. Nó là một sự thật mà. Vì chúng ta là phàm phu làm sao không tạo ra những cái oan trái. Oan trái thì nó có phải có oan gia trái chủ chứ gì đâu. Oan gia tức là gọi là gây oán với nhau. Trái chủ là chủ nợ. Mình mắc nợ người ta là chủ nợ, người ta phải đến đòi. Vậy đó. Chứ sao lại không có oan gia trái chủ được? Oan gia chủ là một sự thật. Ngay trong đời sống của chúng ta bây giờ cũng có oan gia trái chủ với nhau. Chứ đừng nói trong thế giới tâm linh, thưa đại chúng. Thế cho nên nếu chúng ta mà chân thật tu tập được như trong kinh đây dạy, nhất là vị hành giả xuất gia tu tập đối với tứ pháp y chúng ta biết tri túc, rồi chúng ta thực tập tâm từ đầy đủ, thì dần dần chúng ta sẽ hóa giải các oán kết. Ngay trong đời này không còn gây thù kết oán với ai nữa. Cái đó là cái điều rất là quan trọng. Và một vị hành giả chân chính thì không làm tổn thương ai, không bao giờ làm tổn thương ai. Một vị tỳ kheo chân chính không làm tổn thương chúng sinh. Trong Kinh Pháp Cú có bài kệ thế này: như ong đến với hoa, không hại sắc và hương, che chở hoa lấy nhụy, bậc thánh đi vào làng. Một vị tỳ kheo đi vào làng khất thực thì giống như con ong, nó hút mật hoa, nó không làm tổn thương đến hoa. Nó che chở hoa để lấy nhụy. Cho nên con ong, người ta nói là cái loài ong nó rất là quý. Có nhà khoa học người ta nói nếu một ngày nào đó thế giới này mà không còn những con ong thì đấy là một cái tai họa sắp sửa đến cho thế giới. Thưa đại chúng, loài ong mà không còn ấy, thì chúng ta sẽ rất nguy hiểm. Đó tức là cây trái nó không được thụ phấn, cây cối không được thụ phấn, và chúng ta không thể nào mà có lương thực mà dùng được. Thưa đại chúng, cho nên loài ong nó quan trọng đến như vậy đấy cơ mà. Con ong á, trông nó thế thôi nhưng thực sự mà nói nó rất là giá trị. Đấy, thưa đại chúng, đó, rất là giá trị. Nó cũng giúp cho đời chúng ta nhiều lắm đấy. Thưa đại chúng, nha. Và một vị tỳ kheo, một vị đệ tử Phật sống ở trong đời phải tỏa hương ngát cho đời, giống như bông hoa sen ấy, tô điểm cho đời. Thầy cũng nói đệ tử Phật ở trong đời ấy, là một cái biểu tượng rất là quý, và hình tướng của một vị đệ tử, nhất là đệ tử xuất gia của Phật, nó giúp cho đời rất là nhiều. Bóng một vị tỳ kheo đi trên đường vào trong thôn, trong làng, nó đem cái bình an đến cho thế nhân rất là nhiều. Mà nếu không còn bóng những vị xuất sĩ này thì thực sự thế gian đó là một cái sự mất mát, Thầy nghĩ là lớn đấy. Cho nên Thầy nói là hình bóng của người xuất gia nó an ủi thế gian rất nhiều. Và người thế gian chứ ai cũng, nếu mà nói về vật chất thì ai cũng hơn một vị xuất gia. Vị xuất gia chả có gì ngoài 3 tấm y và cái bình bát. Nếu nói là tài sản là ít nhất ấy, không có gì cả, không có gì hết đâu. Người ở tại gia ít nhất còn có căn nhà, cái lều mình ở, và còn có những cái tài sản tối thiểu vật dụng, cái nồi, cái niêu, cái này khác. Còn người xuất gia thật sự thì không có những tài sản đấy, nghèo nhất, đi ăn xin mà có cái bát đi ăn xin thôi, có gì đâu. Cho nên mình gì thì gì, mình bảo mình vẫn còn giàu hơn mấy người xuất gia, vẫn được an ủi. Đó, cho nên thực sự hình bóng người xuất gia là an ủi cho thế gian rất là nhiều. Thứ hai lại là làm cái chỗ để cho người thế gian thấy còn một con đường nữa, mình khổ đến đâu thì khổ, nhưng vẫn có con đường để thoát khổ. Cái chỗ đấy là cái chỗ quý. Chứ chúng ta ở tại gia nhiều khi chúng ta bế tắc, nhưng mà nếu nhìn thấy gặp bóng người xuất gia, có khi mình nghĩ vẫn còn có con đường để thoát khổ. Đó. Cho nên còn cái hy vọng, cái điều đó mới cái điều đặc biệt. Cho nên Kinh Pháp Cú cũng có bài kệ nói đến người xuất gia, nói một vị tỳ kheo đệ tử Phật: như giữa đống rác nhớp quăng bỏ ngoài đường lớn, chỗ ấy hoa sen nở, thơm sạch đẹp lòng người. Cũng vậy giữa quần sinh, uế nhiễm mù phàm tục, đệ tử bậc chính giác, sáng ngời với trí tuệ. Ở đây nói đệ tử bậc chính giác là kể cả người xuất gia lẫn người Phật tử tại gia. Thời Đức Phật rất nhiều Phật tử tại gia và cũng là những bông hoa sen như thế này. Mà giống như hôm nay đại diện cho chị em phụ nữ Bạch với Thầy đấy, mong muốn
sẽ tu tập trở thành những đóa hoa và có đầy các cái hương đức hạnh. Thầy cũng mong như vậy. Phật tử tại gia chúng ta cũng sẽ trở thành những đóa hoa như thế này, phải không? Trở thành những đóa hoa thế này. Đệ tử bậc chánh giác, không kể xuất gia hay tại gia, đều sáng ngời với trí tuệ, đều là những đóa hoa thơm ngát, tỏa hương cho đời. Đấy là cái điều mà trung thực nếu chúng ta thực hành đúng pháp của Phật. Đúng không quý Phật tử?